Đàn ông người ta có lỗi gì đâu, cũng có người ta đáng yêu mà, chồng tương lai đáng yêu mà. Đợt này em thấy hình như chị không có tình yêu, cảm giác sinh ra hay sao ấy. Sao mỗi ngày mà gặp tôi mà cứ hỏi tôi chuyện tình yêu tình báo là sao đây? Nhưng vấn đề là tôi sinh ra không? Em thấy nhẹ nhàng và xinh kiểu trẻ. Thế sao mà mình cứ hay phải nói rằng là phụ nữ đẹp nhất khi không thuộc về ai nhỉ? Đàn ông người ta có lỗi gì đâu, cũng có người ta đáng yêu mà, chồng tương lai đáng yêu mà. Cái quan trọng là mình gặp đúng người là mình sẽ đẹp ra. Nhưng mà không có tình yêu vào công nhận là vẫn đẹp. Vẫn phải đẹp, bởi vì phải đẹp thì mới gặp được đúng người. Báo cáo mọi người, đây là thật của em nha mọi người. Nhưng mà Dung không đồng ý. Dung bảo là để này thì đẹp ở bình thường. Dung muốn là phải thay đổi một cách gọi là xúc sắc, không nhận ra nổi. Bây giờ mình muốn xinh kiểu đặc biệt thì mình Đặc sẽ biệt. cắt ngắn lên đây một xíu này. Sau đó thì mình uốn cho em một xíu lên, hơi lơi lơi sóng sóng một chút. Nhuộm luôn màu khác nha. Thế thì caramel, cái kiểu xoăn này sẽ là xoăn lơi sóng nhẹ của tóc ngắn. Và tóc đấy thì về nhà chị thích thì chị có thể bóp gel, còn không thì chị cứ sấy khô là nó sẽ hơi gợn gợn một xíu. Ok. Đó. Mình năm nay 18 tuổi hay là 10? Chị 17 rưỡi thôi. Hôm nay là mình sẽ đánh dấu tuổi 18 bằng 1.